Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Như các bạn thấy ở trên màn ảnh ấy, thì hôm nay là toàn một màu đỏ rồi, rất là đẹp. Nhưng mà không phải giới thiệu với các bạn cái sạc dự phòng hay là cái loa, mà hôm nay mình giới thiệu với các bạn một sản phẩm khá là đặc biệt. Sản phẩm này mình rất là yêu thích, đó là chiếc kìm Clipec Co 3 nữa các bạn. Cái kìm này người ta gọi là kìm mỏ quạ hay kìm mỏ vịt gì đó. Đó, đây là cái phiên bản mới nhất của năm 2018. Mình mới mua cái đợt Tết vừa rồi các bạn, không biết nó ra 18 hay 17, mình mới mua vừa rồi. Đó, đây cho các bạn nhìn một lượt cái sản phẩm. Đó, cái kìm này thường là kìm cho thợ sửa ống nước đó. Mình chỉ vặn mấy con vít đơn giản ở nhà thôi, nhưng mà do là mình thích cái đồ cơ khí của Đức là mình mua đó, chứ mua về cũng một năm chỉ dùng có vài lần nữa các bạn, không có dịp dùng. Cái này mình thì chủ yếu là sưu tập là chính, rất là đẹp các bạn, hoàn thiện cực kỳ cao cấp luôn. Đó, Clipexco 3. Đây là cái nút này, lát nữa mình sẽ nói chi tiết về những cái tính năng đó thì sẽ có cái nút. Đó, sản xuất tại Đức luôn nha các bạn. Đó, cái thông số của kìm là 87 22 250. 250 thì chính là cái chiều dài của kìm các bạn. Đây này, cái chiều dài này, đó chính là 250. Còn 87 là cái độ mở tối đa nha các bạn. Đây này, 87 mà độ mở tối đa của kìm như này này, đây là 87 này. Thực ra thì kìm nó có thể mở một cái góc rộng hơn các bạn. Đây, như thế này rộng hơn, nhưng các bạn sẽ không thể khóa vào để làm việc được, nên là nó chỉ tính là 87 các bạn. Đây này, các bạn xem nó có thể rộng hơn. Đó, các bạn thấy tối đa nó là 91 cơ. Nhưng mà các bạn nó sẽ hơn cái 87, nhưng mà chỉ có 87 các bạn mới khóa lại được kìm, các bạn mới sử dụng được. Đó. Cái kìm thì nó có một cái đặc điểm, kìm mới có đặc điểm rất là hay các bạn để ý này. Khi chúng ta cần bắt hoặc xoáy những con đinh ốc ấy, ở trong vị trí mà chúng ta sẽ không thể giữ tay vào đây được, mà chúng ta thu cái khoảng cách này được, thì các bạn có thể đẩy tay này. Đó, các bạn đẩy này, các bạn có thể dùng một tay các bạn đẩy, kìm nó vẫn đi vào, xong các bạn khóa lại, bạn kéo ngược lại, thế là kìm đã khóa, các bạn không vặn được, rất là thuận tiện đúng không? Đó, các bạn đẩy này. Đó, khi đến một cái vị trí nào đó các bạn ok, các bạn kéo ngược lại, đó kìm đã khóa và các bạn được. Đó, đây là cái cơ chế khóa của kìm rất là hay các bạn. Đây mình sẽ cho các bạn nhìn kỹ hơn này. Đó, các bạn thấy cái bánh răng đây nó đang khóa, nó khóa như thế này. Còn trường hợp không khóa này, các bạn thấy có bánh răng ở đây nó lệch đi chút này. Đó, nó lệch thì các bạn có thể đẩy như thế này. Đó, nó chạy này. Đó, các bạn thấy không, nó đang chạy này. Đó, nó chạy này thì các bạn chỉ kéo ngược lại thì nó sẽ ăn vào như thế này và kìm đã khóa. Đó, đây có put này, put thì nó sẽ đẩy vào đây các bạn. Đó, thiết kế rất là thông minh các bạn. Đó, cái kìm cũ thì nó sẽ có hai bánh răng các bạn, nó có hai bánh răng hai bên, hai cái này này, hai cái đường ray này hai bên này thì nó sẽ không thể khóa lại được. Nó sẽ không thể giúp các bạn dùng một tay được. Cái kìm này thì các bạn dùng một tay thoải mái, rất là thuận tiện đúng không? Đó, cái này, cái kìm này thì các bạn có thể vặn được cái ống là cỡ khoảng 50 các bạn. Đây, cái đường kính này 50 này. Đó, các bạn có thể vặn được một cái đường kính tới 50, 46 mm. Trong nhà sản xuất là mở được ống là 50 mm và mở được cái đinh ốc có kích thước là lên tới 46 mm. Thì lát mình sẽ thử cho các bạn xem. Và nó chỉnh được 25 nấc nha các bạn. 25 nấc có nghĩa là cái này này, đây này, 25 cái nấc này, 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5 này, 6 đó. Chính là 25 nấc. Có mỗi lần các bạn di chuyển nó là một nấc. Đây này. Các bạn để mỗi lần các bạn di chuyển nó là một nấc nhé. 1 2 3 4 5 6 đó. Như thế này là 25 nấc đó. Rất là thuận tiện các bạn, rất là đẹp. Cái độ cứng của kìm Clipex thì rất là cao nha các bạn. Lát nữa mình sẽ thử cái ống này cho các bạn xem. Chỉ có các ống nó bị mẻ thôi, chứ kìm thì không vấn đề gì. Ở trong các clip test của người nước ngoài thì họ có thể đứng lên cái kìm này luôn, nó khóa cực chắc luôn, đứng lên kìm và không có vấn đề gì cả. Do mình thì mình không có cái chỗ nào để mình có thể đứng hoặc là đu cho các bạn xem, nên là cũng mong là các bạn thông cảm, các bạn có thể tham khảo thêm. Đó, đây là cái chữ made in German đó, Germany. Kìm Clipex thì nó có rất nhiều loại các bạn. Có một loại thì nó sơn vàng đỏ, đó là kìm dùng cho cái ngành điện.
Kìm điện thì nó có một đặc điểm nổi bật hơn, đó là họ test thủ công từng chiếc một, nên là giá của kìm Clipboard nó khá là đắt vì lý do đó. Họ rất là chăm chút đến từng cái sản phẩm của mình. Rồi bây giờ để không để các bạn đợi lâu thì giờ mình sẽ kiếm một cái gì đó mình test thử cho các bạn xem nha. Đây, ở đây là mình có một cái quạt này. Đó, mình sẽ thử nha. Đó, các bạn thấy cầm rất là chắc chắn luôn. Đấy. Tuyệt vời chưa? Rất là chắc chắn. Đó, cái này các bạn vặn ống nước thì là vô tư luôn. Đó, các bạn nhả ra. Đây, xoay này. Đó. Cái này nó hơi nhẹ thôi. Bây giờ là chúng ta sẽ thử một cái đinh vít. Ở đây mình có một cái ống rất to, mình sẽ thử cho các bạn xem nhé. Đây chỉ có ống hỏng với kìm không hỏng này, các bạn thấy. Đó, các bạn thấy không? Nó làm một cái đường, rất là mạnh ở đây. Kìm này các bạn thấy không? Kìm nó không xi nhê gì cả luôn. Đây kìm đây, kìm của chúng ta đây. Đó, các bạn thấy kìm chúng ta không việc gì cả, nó chỉ ngoạm một miếng ở cái thanh sắt này thôi. Đó, rất là cái chất liệu cực kỳ chắc chắn luôn. Đó, thực ra thì mình còn muốn chia sẻ với các bạn nhiều hơn nữa, nhưng mà do ở nhà mình thì nó chả có cái gì để test thêm cả, nó chỉ có bao nhiêu thứ đây. Đó, các bạn thấy không? Nhưng với một cái thanh trụ mà nó to như vậy mà kìm nó chỉ làm hỏng cái thanh sắt thôi, chứ còn kìm thì không có vấn đề gì cả. Rồi đây là một chiếc kìm rất là tuyệt vời. Thì cảm ơn các bạn đã xem clip, thì hy vọng qua clip thì các bạn cũng có biết thêm được một số cái sản phẩm rất là tuyệt vời, có thể nó sẽ phù hợp với công việc của các bạn. Mình thì mình sẽ mua cái này ở trực tiếp ở trên Amazon Đức và nhờ người xách về hộ, nên giá nó cũng khá rẻ, khoảng 500.000 cho cái kìm này thôi. Thì nếu như các bạn có người nhà thì các bạn cứ nhờ người nhà mang về thì giá nó sẽ rẻ nhất. Các bạn có thể mua ở đây thì giá nó sẽ cao hơn một chút. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem clip. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các clip tiếp theo.